188. Biết trước được không? Đó là trận mà Dượng tung tố bị đoan nữa hết cả. Chúng ta không còn nhiều thời gian nữa, còn nghĩ sao bước tiếp? Jay, tớ không nghĩ rằng trong 4 giờ chúng ta có thể biến Phú Lon thành một cầu thủ bóng đá đỉnh cao. Nhưng ấy chơi bóng rổ cơ mà. Tớ nói như vậy mà. Này anh Lon, là bọn em đây, bọn em muốn nói chuyện với anh.